Chào cả nhà, nếu gia đình mình muốn tìm một chiếc xe 7 chỗ nhưng mà muốn giá rẻ, mà muốn thương hiệu Nhật, muốn độ bền cao và sử dụng được đa dụng để dành cho những cái chiếc xe khởi đầu, thì hôm nay Khanh giới thiệu cho gia đình mình cái chiếc Xpander. Xpander là một trong những chiếc xe 7 chỗ giá rẻ đã xóa ngôi Toyota Innova. Thì bây giờ anh chị mình sẽ xem coi cái chiếc xe đã qua sử dụng, còn bảo hành và đã đi được 26.000 km của Khanh có hợp lý giá với gia đình hay không ạ? Và trước hết đi vào chi tiết của chiếc xe này, nếu gia đình mình đang theo dõi kênh của Khanh, nếu chưa đăng ký, hãy cho Khanh xin một nút đăng ký, một dấu chuông để luôn nhận những video mới nhất cập nhật của bên Khanh, coi như một cách ủng hộ Khanh. Và gia đình mình ủng hộ Khanh những chiếc khẩu trang có chuẩn lọc 0.3 micromet thì gia đình mình có thể đặt hàng Lazada, Tiki, Shopee. Hiện tại là ngày 11 tháng 11, Lazada đang siêu sale với giá 164.000 một hộp 20 cái. Gia đình mình có thể coi link trong phần mô tả dùm Khanh nha. Bây giờ Khanh sẽ đi vào chi tiết xem cái chiếc xe Xpander số tự động mình còn những gì sau thời gian sử dụng 26.000 km. Và Khanh luôn mong muốn gửi đến cho gia đình mình những chiếc xe còn bảo hành, đó là sự chứng nhận. Sự chứng nhận không phải qua lời nói mà nó là cả một hệ thống. Bởi vì chiếc xe còn bảo hành toàn quốc, gia đình mình có thể yên tâm sử dụng, không cần nghe lời ông A, ông B, ông C nói là chiếc xe này ngập nước, chiếc xe này cứng đụng. Bởi vì một chiếc xe ngập nước, một chiếc xe cứng đụng thì sẽ không còn bảo hành đâu các bạn. Trước hết Khanh muốn giới thiệu với gia đình mình, đây là cái phiên bản năm sản xuất là 2019 thì mình sẽ còn được bảo hành thêm 1 năm nữa. Thì phiên bản năm 2019 nó sẽ khác với phiên bản 2021 bây giờ ở phần cụm đèn. Tức là cụm đèn thời điểm này nó là cụm đèn halogen thôi, chứ nó không được là cụm đèn LED giống như thời điểm bây giờ. Thì gia đình mình có thể nâng cấp rất là dễ dàng trên cụm đèn halogen này bằng những LED công suất cao hơn để mình đi bám đường tốt hơn. Thì khi mà nâng cấp lên, mình sẽ dùng cái LED công nghệ là cái dải sáng là 5200K để mình đi ban đêm nó tốt hơn những cái dải sáng mà sáng trắng. Với cái đèn daylight ban ngày nó rất là ấn tượng nữa mà. Rồi đây là một cái ngôn ngữ mà gọi là thiết kế rất là đẹp mà Mitsubishi họ rất là thành công trên chiếc Xpander này. Một chiếc xe đi 26.000 km và còn bảo hành thì gia đình mình sẽ xem xung quanh giúp dùm Khanh. Đây là phần thân nè. Đó. Lịch sử bảo dưỡng chiếc xe này rất là rõ ràng. Gia đình mình có thể theo dõi lịch sử và bên Khanh. Hiện tại là do cái phần lịch sử này nó thuộc về hãng Mitsubishi, thành ra bên Khanh không cung cấp đưa vào video giống như cái chiếc Tucson ngày hôm trước Khanh đưa lên. Thì Khanh muốn mọi chi tiết, mọi thông tin nó phải rõ ràng để gia đình mình mua một chiếc xe tại chỗ Khanh, cho dù ở xa cũng yên tâm. Đây là mình nhìn vào phần hông xe. Đấy. Chiếc xe này thì dán phim cách nhiệt rồi, có phủ thêm ceramic. Và cái phần ghế thì có bọc ghế lại, nhưng mà bọc này là dạng bọc trùm. Gia đình mình không thích thì mình có thể mở ra bất kỳ lúc nào. Hiện tại là ở phần sau á, gốc từ nhà máy đi về thì nó sẽ không có cảm biến ge. Thì người chủ cũ đã trang bị cho mình với cảm biến ge rồi. Bây giờ mình sẽ đi một vòng tổng thể xem cái chiếc xe này còn lại những gì và độ đẹp xấu ở trên gọi là ngoại hình chiếc xe. Rồi lát nữa Khanh sẽ đi vào chi tiết chia sẻ thêm thông tin trên chiếc xe này cho cả nhà mình. Đó. Về tiêu hao nhiên liệu, đây là thông số tiêu hao nhiên liệu, một trong những thông số mà gia đình mình mua chiếc xe khởi đầu rất hay quan tâm. Nhà mình đi đường trường thì nó khoảng 5 lít mấy theo thông số của nhà sản xuất, còn đi đường thành phố thì nó khoảng 7 lít 6. Nhưng thực tế thì gia đình mình nếu mà chở full tải 7 người thì có thể cao hơn khoảng 1 lít 100 cây, 1 lít đến 1 lít rưỡi nha. Xe này sử dụng là nút bấm đề nổ start stop luôn, nó rất là tiện. Và khi đi ra ngoài, Mitsubishi nó rất là hiểu người dùng. Có nghĩa là khi đi ra ngoài các gia đình mình bấm lóc cửa lại thì gương hậu này nó xếp luôn. Nó không giống như những chiếc Toyota mà đi ra ngoài cái gương còn đứng yên nguyên. Rồi bây giờ mình sẽ đi thêm một vòng lại để mình đi tổng quan cái chiếc xe. Sau đó Khanh sẽ giới thiệu cho cả nhà chi tiết lại về phần ron cửa cũng giống như cái phần nội thất để mình xem nha. Về giá bán, gia đình mình có thể theo dõi rất là rõ. Ở đây Khanh ghi rất là cụ thể luôn. Đây là cái chiếc xe có năm sản xuất là 2019, đã đi được 23.000 km. Khanh xin phép chia sẻ lại là nó ở đây là 23.000 km chứ không phải là 26.000 nha. Nó là biển số tỉnh.
Thì nếu mà gia đình mình mua xe tại chỗ Khanh thì có thể rút gốc, rút hồ sơ bất kỳ lúc nào. Bên Khanh sẽ làm những cái thủ tục đó hỗ trợ cho gia đình mình. Rồi bây giờ mình sẽ đi xem coi vỏ xe của chiếc xe 20 mấy ngàn cây nó như thế nào. Đây, gia đình mình có thể coi giúp dùm Khanh. Đây là phần vỏ của chiếc xe đi 20 mấy ngàn cây. Thì mình sẽ không phải tốn chi phí thay vỏ nữa. Cái bộ vỏ này cũng gần 10 triệu các bạn. Gần thôi, nó khoảng 8 triệu. Nhưng mà nó cũng chiếm một cái chi phí đầu tư nếu mà mình mua một chiếc xe chạy nhiều. Và đây là một chiếc xe nguyên bản. Rồi Khanh nói là năm sản xuất 2019 và vỏ nó sẽ đi theo xe. Đây, gia đình mình coi giúp dùm Khanh. Yếu tố vỏ đi theo xe nó rất là quan trọng, đánh giá một chiếc xe chạy nhiều hay chạy ít. Đây, 2019 luôn nha. Tại vì cái vỏ này nếu mà cái người chủ mà quay công tơ mét lại, đi nhiều quá quay công tơ mét lại thì cái vỏ sẽ không còn vỏ đi theo xe đâu. Thì nó phải trên, nếu mà cái vỏ này sử dụng là phải trên 50.000 cây thì nó mới hết vỏ. Thì nếu mà người chủ cũ mà thay cái vỏ này đát 2020 hoặc là đát 2021 thì cái chiếc xe này phải chạy trên 50.000 cây. Đó, thì cái vỏ đi theo xe đánh giá là cái xe này đồng chất và đúng km đang chạy. Mình mua xe mình đừng có coi công tơ mét, tại vì công tơ mét có rất là nhiều đơn vị ABC. Đó, nhưng mà trong hãng Khanh, trong đại lý của Khanh thì luôn mong muốn gửi đến cho quý khách hàng những cái sự thật. Dùng từ là những cái sự thật á. Dạ. Rồi bây giờ mình sẽ đi vào cái phần cửa nha. Xpander là một chiếc xe 7 chỗ giá rẻ, thì gia đình mình xem giúp dùm Khanh thì nó chỉ có những cái chi tiết nhựa là cứng thôi chứ không phải là nhựa mềm hoặc là da đâu. Mình đừng có yêu cầu nó là phải nhựa và da. Đây, các chi tiết nhựa giả nha, nhựa giả da. Rồi bây giờ mình sẽ xem cái phần nội thất giúp dùm Khanh. Đây, cái phần nội thất của xe này. Đây là ghế đã được bọc lại rồi, còn ghế gốc của nó là bằng nỉ nha. Và cái ghế này Khanh cũng chia sẻ lúc nãy là nó là bọc trùm lên thì gia đình mình có thể lột ra bất kỳ lúc nào. Và phần nỉ á thì nó sẽ nằm ở phía dưới. Đây, phần nỉ nó nằm, mình sẽ gỡ ra. Rồi sàn thì đã trải luôn cho mình rồi. Đây, có trải sàn rồi thì mình không cần phải tốn tiền. Tuy là cái trải sàn này nó đáng giá 1 triệu mấy thôi, nhưng mà nó cũng là một chi phí đầu tư. Xpander là một trong những chiếc xe đa dụng giá rẻ phù hợp với người tiêu dùng khởi đầu, bởi vì nó có rất là nhiều các cái tiện nghi. Khanh ví dụ là đây, hộc để đồ này nha. Rồi những cái hộc nhỏ phía dưới nè. Rồi những cái hộc nhỏ ở đây nữa. Những cái hộc gọi là hộc để đồ nè. Một chiếc xe giá rẻ và số tự động để phù hợp dành cho những anh em khởi đầu. Mình đi số sàn bây giờ là chán lắm các bạn ạ. Đi trong thành phố kẹt xe rất là mệt. Mình không phải là dân chuyên nghiệp thì mình đi chiếc số sàn nó rất là mệt. Rồi đây là các chi tiết ở tay nắm cửa nè. Rồi bây giờ mình sẽ xem tiếp ở phần ron chỉ cửa như thế nào. Đây, ron chỉ cửa. Đây là cửa trước nha. Rồi mình sẽ xem tiếp là cái phần bản lề cửa, xem cửa có mở ra hay chưa. Rồi bây giờ mình sẽ đi tiếp cái cửa sau. Đây, cửa sau nha. Rồi các chi tiết ở phần tay nắm. Cái hộc để đồ phía dưới nè, mình có nhiều cái hộc để nước, rất là nhiều cái hộc để nước nè. Rồi bây giờ tiến đến cái phần vị trí ngồi. Đây, cái vị trí ngồi của mình nè. Đây là chiếc xe 7 chỗ. Rồi dàn lạnh thì nó nằm ở phía trên. Đây, dàn lạnh nằm phía trên nè. Rồi bây giờ Khanh sẽ giới thiệu tiếp cho mình là cái bánh xe ở phía sau. Đây, cái bánh xe ở phía sau nè, gia đình mình coi. Rồi đát vỏ cũng là vỏ đi theo xe luôn. Rồi. Bây giờ mình sẽ đi tiếp cái phần phía sau. Rồi về phần phía sau thì bây giờ Khanh sẽ mở cái nắp capo ở sau, mở cốp sau để cho gia đình mình xem. Đây là một chiếc xe đa dụng 7 chỗ thì mình sẽ coi cái phần cốp ở phía sau. Khi mà gặp hàng ghế thứ ba lại, mình sẽ được một không gian chở đồ rất là rộng. Thì khi mà có không gian chở đồ rộng này
mình sẽ có nhiều cái hộc để đồ phụ nữa. Đây Khanh ví dụ các cái hộc để đồ phụ nè. Đó. Người Nhật họ thiết kế rất là chi tiết và tận dụng tối đa các cái vị trí nhỏ để mình có thể là sử dụng các cái tiện ích. Đây. Ở trên đây nữa có thêm một cái cổng sạc 12V nè. Rồi. Ở phía dưới đây thì mình sẽ có thêm một cái hộc. Đây cái hộc để đồ nữa nè. Rồi. Đây bây giờ mình sẽ xem cái bánh xe dự phòng nó đặt ở phía dưới. Đây bánh xe dự phòng nè. Rồi các cái chi tiết ở ngay phần cửa cốp sau. Đây mình sẽ xem các chi tiết còn lại. Gia đình thấy nó hoàn hảo không ạ? Thay vì mua xe mới thì cái chiếc xe này nó sẽ là một sự lựa chọn sáng giá để mình tiết kiệm được rất là nhiều chi phí. Rồi đây là cái cửa sau bên tài xế. Gia đình mình có thể coi giúp dùm Khanh cửa sau bên tài xế nè, các chi tiết ở phần chỉ cửa. Rồi và về phần tay nắm nè, đây, các chi tiết ở phần nhựa tay nắm nè, gia đình mình coi giúp dùm Khanh nè. Đó, còn rất là đẹp đúng không ạ? Rồi các cái hộc để đồ, xe mình có rất là nhiều hộc để đồ. Rồi, như Khanh chia sẻ là cái phần vỏ đây, cái phần vỏ đi theo xe là hiện tại là nó vẫn là năm sản xuất là 2019 này, gia đình mình coi giúp dùm Khanh. Đó, đây. Rồi bây giờ mình đến cái vị trí mà quan trọng nhất trên xe, đó là vị trí tài xế. Mình sẽ xem các chi tiết cửa giúp dùm Khanh. Đây các chi tiết cửa. Rồi. Về phần tay nắm, tay vịn của ngay ghế tài xế là một trong những vị trí là gần như lên xe phải cầm. Thì gia đình mình nhìn vào đây, gia đình mình sẽ đánh giá rất là rõ và trực quan là chiếc xe này còn chất bao nhiêu %. Rồi đây là nội thất của vị trí ghế tài xế. Gia đình mình coi giúp dùm Khanh nè. Xpander là một trong những chiếc xe có hệ thống khởi hành ngang dốc cân bằng điện tử mà 7 chỗ giá rẻ. Chính vì vậy nó đánh gục Innova. Đây, hệ thống cân bằng điện tử khởi hành ngang dốc luôn. Trong khi đó Innova thì nó không có. Sau này thì mới nâng cấp lên hệ thống cân bằng điện tử và khởi hành ngang dốc. Đây, gia đình mình sẽ xem cái vô lăng giúp dùm Khanh nha. Một cái vô lăng mà chiếc xe chạy 23.000 km. Đây. Đây, cái vô lăng của nó nè. Có ga tự động Cruise Control luôn. Innova là hiện tại vẫn chưa có. Thì mình không thể so sánh là cái Innova với chiếc xe này hoàn toàn được, bởi vì Innova nó nằm ở một phân khúc trên, máy to hơn, cái xe thân dài hơn, rộng hơn. Nhưng mà về độ tiện dụng, đa dụng thì cái chiếc Xpander này nó phù hợp với người tiêu dùng của Việt Nam mình hơn. Đây, cái vô lăng còn rất là đẹp. Mình sẽ xem cái km của xe. Hiện tại là 23.000 km, gia đình thấy không ạ? 23.000 km nha. Giới thiệu với cả nhà, đây là khoang động cơ của xe. Bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết xem phần nắp capo như thế nào nha. Đây. Gia đình coi giúp dùm Khanh này, các chi tiết ở ốc nè. Thấy ốc nó còn đẹp trai không ạ? 7 màu luôn ạ. Đây. Rồi. Các cái chi tiết ở phần đây, cao su, cửa cao su nè. Khanh lột ra cho mình coi sườn chỉ nè. Rồi bây giờ mình sẽ đi xem nè. Đó. Cái này là mình theo kiểu là đi là soi mói đó. Rồi. Ok, bây giờ Khanh mời gia đình mình đi vào phần nội thất xem chiếc xe này như thế nào. Về phần nội thất của chiếc Xpander thì gia đình mình thấy cái chất xe 23.000 km nó như thế nào ạ? Rất là đẹp. Màn hình camera rear đầy đủ. Đây, camera rear Khanh xoay kích cho mọi người xem nha. Đây, camera rear nè. Camera rear có sẵn, cảm biến rear có luôn. Thì mình lái xe sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Đây là một chiếc xe số tự động. Thì nó là máy 1.5 và hộp số tự động là 4 cấp.
đủ để mình dùng tại thị trường Việt Nam và cho nhu cầu của người dùng Việt Nam. Chiếc xe này sẽ không bị quá yếu, bởi vì có rất là nhiều video, có rất là nhiều anh em trải nghiệm cái đường đèo Đà Lạt rồi, chở full tải 7 người đi phà luôn à. Mình cũng đừng có ngại là chiếc xe mà 7 chỗ mà máy 1.5 mà đi không nổi. Cái xe này đi Nam ra Bắc là chuyện bình thường. Rồi về phần vô lăng nè, gia đình mình thấy không lúc nãy Khanh có chia sẻ rồi, cái vô lăng của mình còn rất là đẹp, rất là nét luôn. Phần da là còn căng nét nè, đó, nó không có bị dấu hiệu là mòn lão hóa theo thời gian đâu. Rồi các chi tiết nút bấm nè, đây là cụm phím âm thanh, rồi đây là cụm ga tự động Cruise Control, xe mình có sẵn luôn. Một chiếc xe mà tầm 500-600 triệu mà có ga tự động Cruise Control mà 7 chỗ nữa thì nó là quá tuyệt vời đúng không ạ? Rồi cụm đồng hồ thì mình không đòi hỏi nó quá nhiều, phân khúc giá rẻ, cụm đồng hồ của nó chỉ là analog thôi ạ. Rồi bây giờ cái chi tiết về phần màn hình nè, đây là màn hình zin theo xe nha. Còn đối với nhiều anh chị có nhu cầu cao cấp hơn thì mình có thể đổi qua màn hình Android và gắn thêm camera 360 độ. Rồi đây là cụm điều hòa của xe, nó rất là thiết kế, nó rất là đơn giản, đầy đủ dùng, nó gọi là đủ dùng không quá thừa. Đây nút bấm start stop đề nè. Rồi về cụm cần số nè, xe mình sẽ có các chế độ D, rồi chế độ giảm số ở trên cái cần số của mình nè, rồi số 2 và chữ L để mình có thể là đi những cái dốc mà quá cao hoặc là cần cái lực kéo. Rồi gia đình mình có thể coi lại giúp dùm Khanh là cái cần số nè, một chiếc xe chạy 23.000 km thì cái cần số nó còn như thế nào ạ? Rất là đẹp. Đây. Các cái chi tiết khác ở sau là cái hộc để đồ nè. Rồi có nhiều hộc để đồ để mình tận dụng tối đa diện tích. Và cái hộc ở phía sau, đây có một cái hộc ngăn, đây mình có thể kéo tới kéo lui nè. Rất là tiện đúng không ạ? Với giá bán 559 triệu, đây là giá của bên Khanh đưa ra. Nếu anh em mình có nhã ý, vui lòng móc ngay số điện thoại hotline 0788 555 444. Bên Khanh sẽ tư vấn và giải đáp thêm các thông tin liên quan đến chiếc xe này và hỗ trợ cho mình một cái giá hợp lý hơn một tí. Nếu gia đình mình có nhu cầu mua chiếc xe này qua ngân hàng, bên Khanh sẽ hỗ trợ cho mình vay với 70-75% giá trị của chiếc xe. Cảm ơn gia đình mình đã quan tâm theo dõi video của Khanh. Đừng quên nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để luôn nhận những video mới nhất từ bên Khanh. Bye bye và xin hẹn gặp lại ở các video sau.